Nay cuối tuần làm 7 miếng bia sương sương để cho tỉnh táo. Tao biết mày thèm lắm rồi phải không? Không. Thôi đừng có giả nữa, thèm thì quất vô đi. Tôi thấy mày hôm nay không có nhậu thì có bộ ông ghiền lắm mày ha. Tao đã hứa với lòng là không bao giờ tao đụng tới một giọt rượu hay là một giọt bia nào nữa. Mày muốn nhậu thì nhậu đi, đừng có quần tao nữa. Để tao coi mày nhịn được bao lâu. Mày đặt múa với tao hả? Thì mày ráng chờ đi, coi tao có nhậu không. Để tao chống con mắt lên tao coi mày nhịn được bao lâu.